chào bạn đã quay trở lại với SiliconZ, mình là Hải. Trước bàn của mình ngày hôm nay là hai chiếc bàn phím tới từ thương hiệu Keychron, và ngày hôm nay thì mình sẽ gửi cho bạn bài đánh giá về hai chiếc bàn phím này nhé. Đầu tiên thì để chia sẻ với thương hiệu Keychron thì đây sẽ là một startup chuyên sản xuất những dòng bàn phím cơ không dây dành cho hệ điều hành là macOS. Ở đây thì mình đang có hai sản phẩm của thương hiệu này. Thì cái chiếc màu đen mình đang có đây nó sẽ là chiếc Keychron K1 V2, còn đây sẽ là chiếc Keychron K2. Thì đầu tiên thì mình sẽ chia sẻ lần lượt về hai cái sản phẩm này nhé. Đầu tiên thì điểm qua một tí về cái phần phụ kiện khi mà các bạn sẽ mua hai sản phẩm này nhé. Thì các bạn sẽ đều có một cái cọng cáp USB Type-C này, và cũng như là một vài cái keycap để các bạn thay thế khi mà các bạn chuyển đổi từ hệ điều hành Mac sang hệ điều hành Windows của hai cái sản phẩm này. Đầu tiên thì cái điểm mạnh nhất của hai chiếc bàn phím này có thể nói đến đó chính là về cái phần kết nối. Thì đây sẽ là hai chiếc bàn phím cơ không dây có kết nối Bluetooth, tuy nhiên thì nó vẫn có tích hợp cả cái chế độ cắm dây nếu mà các bạn cần thiết, và cái cổng cắm của nó sẽ là cổng USB Type-C tích hợp luôn là cổng sạc. Đối với chiếc Keychron K1 phiên bản thứ hai này thì chúng ta sẽ có cái jack cắm USB Type-C nằm ở cạnh trên, và ở xung quanh này chúng ta sẽ có những cái nút bật tắt nó rất thuận tiện, như là nút bật tắt Bluetooth này, tắt bàn phím và cũng như là chuyển sang chế độ dùng dây. Và ngay bên cạnh đó chúng ta sẽ có một cái cần gạt để chuyển đổi từ hệ điều hành Windows sang Android hoặc là macOS hay là iOS gì đó. Thì đây là một cái điều nó rất là tiện lợi của cái sản phẩm này. Về khả năng kết nối Bluetooth thì sản phẩm này sẽ có cái khả năng kết nối Bluetooth là 3.0. Trong quá trình mình sử dụng và mình trải nghiệm thì mình thực sự thấy là kết nối của các cái sản phẩm tới từ thương hiệu Keychron nói chung và hai sản phẩm này nói riêng nó có một cái khả năng kết nối rất là tốt. Mình không hề gặp cái tình trạng là bị delay hay là bị mất kết nối giữa chừng. Ngoài ra thì cả hai cái sản phẩm này của mình thì đều có cái khả năng là kết nối với lại nhiều thiết bị cùng một lúc. Đó là các bạn hoàn toàn vừa có thể là sử dụng laptop này, có thể sử dụng Mac, hoặc có thể là sử dụng thêm cả điện thoại trong cùng một lúc với cái kết nối đa dạng từ Bluetooth đến kết nối có dây. Thì đây cũng là một điểm cộng nữa của hai cái sản phẩm này, và việc chuyển đổi giữa các thiết bị khác nhau trong cái quá trình sử dụng nó cũng rất là đơn giản, các bạn chỉ cần một nút bấm mà thôi. Thì ở trong cái thời đại công nghệ 4.0 này thì cái việc mà kết nối nhanh và kết nối đa dạng như vậy là một điểm cộng rất là lớn của sản phẩm này. Đó là về cái khả năng kết nối. Còn về cái sự tương thích thì sao? Keychron là một startup sản xuất những chiếc bàn phím cơ cho hệ điều hành macOS, và ngay từ trên cái phần thiết kế layout phím và cũng như là từ cái phông chữ trở đi thì mình thấy nó rất là macOS ở đây. Vậy thì cái khả năng kết nối của nó với những cái hệ điều hành khác là như thế nào? Thì thực sự trong quá trình trải nghiệm của mình, kể cả là với macOS hay kể cả là với Windows, thậm chí là những chiếc máy tính bảng sử dụng hệ điều hành Android hay là iOS, thì cả hai cái chiếc bàn phím này đáp ứng cho mình cái khả năng kết nối nó cực kỳ là tuyệt vời, kể cả là có dây hay là không dây. Và đây là một cái điểm cộng mà mình nghĩ là các bạn không cần phải lo lắng quá khi mà muốn sở hữu cái sản phẩm này đâu nhé. Kể cả là Mac, kể cả là Win, hai chiếc bàn phím này cần được tất. Ok, về mặt thiết kế thì hai sản phẩm này sẽ đi theo hai chiều hướng thiết kế tương đối là khác nhau. Đối với lại chiếc Keychron K1 V2 mình nó có ở đây thì các bạn thấy là nó có một cái thiết kế gì đó nó rất là tối giản, đúng không? Nó rất là mỏng nhẹ và nó rất là trang nhã, thanh lịch. Thì chiếc bàn phím này sẽ được cấu tạo 100% từ bằng kim loại các bạn nhé. Một cái cảm giác sờ vào nó mát lạnh và nó cực kỳ là chắc chắn. Cái chất lượng gia công của chiếc bàn phím này cũng phải nói là cực kỳ là cao cấp. Khi mà mình cầm lên thì mình không hề nghĩ đây là một chiếc bàn phím giá rẻ một chút nào cả. Tất cả những cái chi tiết hãng làm đều rất là tỉ mỉ. Phần keycap thì sẽ được làm nhựa ABS và sẽ được khắc laser ký tự ở bên trên cũng rất là sắc nét ở đây. Và tất nhiên là trên bàn phím này thì cũng sẽ có LED RGB các bạn nhé. Tuy nhiên thì với cảm nhận của mình thì cái LED RGB của chiếc bàn phím này thì nó không được sáng cho lắm. Nó dừng lại ở mức là đủ dùng. Tuy nhiên nó vẫn đủ tinh tế để không giống như là những cái chiếc bàn phím hàng Trung Quốc, hàng rẻ khác. Những cái chức năng RGB của nó khá là loẹt và làm mình cảm thấy khá là nhức mắt khi mà dùng trong buổi tối. Về switch của chiếc K1 V2 này sử dụng thì nó sẽ được làm bởi một cái dạng là blue switch nhưng mà được tối giản đi. Thì điều này thì nó sẽ làm cho chiếc bàn phím này có một hành trình bấm nó tương đối là nông. Nó thực sự không quá là thích tay. Những cái gì được cho là tinh túy nhất của blue switch như là tiếng click key khi mà chúng ta gõ phím hay là cái lực phím nó khá là cao thì cũng đều được đảm bảo trên chiếc bàn phím này. Tuy nhiên thì cái điểm yếu của nó
đó là cái hành trình phím nó hơi nông, khiến cho cái việc là các bạn gõ văn bản hay là các bạn chơi game ở trên cái chiếc bàn phím này đi trong một thời gian dài thì nó không thực sự là thích tay. Đối với lại cá nhân mình thì với một cái thiết kế nó mỏng nhẹ và nó thanh lịch như thế này thì các bạn có thể là để trưng bày hoặc là mang đi đâu đó nó rất là tiện lợi mà thôi. Thì còn về cái hiệu quả sử dụng thực tế thì nó sẽ không thể đem lại cho mình một cảm giác trải nghiệm nó quá là đã được. Đi sâu một tí về phần layout phím đi thì chiếc bàn phím này sẽ được thiết kế theo dạng là TKL. Chúng ta sẽ không có dãy phím số ở phía bên này để nhập liệu. Nhìn qua một tí về những cái phím chức năng thì đúng là chiếc bàn phím này được sinh ra được dành cho Mac luôn. Tất cả những cái phím chức năng ở trên hàng phím F này, hay là bạn thể thấy là nút Option, nút Command, tất cả mọi thứ dường như được sinh ra dành cho Mac vậy. Tuy nhiên thì như mình nói đầu video rồi, các bạn cũng sẽ có những cái bộ keycap để các bạn có thể thay thế để phù hợp hơn với việc sử dụng Windows. Cho nên là nếu các bạn mua chiếc bàn phím này về để sử dụng một chiếc máy tính bàn thông thường thì nó cũng không có gì là quá là khó khăn cả. Ngoài ra thì nó cũng có một vài những cái phím khác để các bạn thể bật tắt chức năng như là bật tắt đèn LED. Ngoài ra thì sắp tới ở trên SiliconZ thì cũng sẽ về thêm những cái sản phẩm Keychron K1 V3 sử dụng Yellow Switch của Keychron. Thì khi nào có sản phẩm nó trên tay thì mình sẽ gửi đến cho các bạn bài đánh giá nhé. Còn bây giờ thì các bạn hãy cứ lên trang web của SiliconZ và mình sẽ để bên dưới phần mô tả để có thể là cập nhật thêm thông tin về sản phẩm tiếp theo. Có lẽ là hơi nhiều về chiếc K1 V2 này rồi. Mình sẽ chuyển sang chiếc Keychron K2 để xem nó có điểm gì nó khác biệt không nhé. Về mọi thứ về cái phần kết nối thì chắc chắn nó sẽ giống như chiếc K1 V2 kia rồi. Mình sẽ điểm qua một chút thôi. Thì ở chiếc K2 này chúng ta sẽ có những cái cổng kết nối của nó nằm ở bên phía tay trái. Cũng là cổng USB Type-C. Cũng sẽ có những cái cần gạt để chuyển đổi đến chế độ Bluetooth, chế độ có dây, bật tắt chiếc bàn phím này, hay là để chuyển đổi giữa hệ điều hành macOS sang hệ điều hành Windows. Ok, bây giờ thì mình sẽ đi thẳng luôn về phần thiết kế nhé. Thì chiếc Keychron K2 này của mình sẽ được thiết kế với dạng layout hẹp hơn layout TKL, đó là layout 84 phím. Tuy nhiên là các phím chức năng cũng sẽ được đặt vào những cái hàng phím chính ở đây thôi. Chẳng qua nó sắp xếp lại để cho chiếc bàn phím ta có một cái gì đấy là nó gọn gàng và nó thanh lịch nhất có thể. Về mặt chất liệu cấu thành thì chiếc K2 này nó sẽ thụt lùi hơn một chút so với chiếc K1 V2 kia. Đó là nó chỉ được có cái phần kim loại ở bao xung quanh chiếc bàn phím mà thôi. Còn ở phần phía bên dưới này và cũng như là cái mặt bàn phím thì nó vẫn là nhựa. Tuy nhiên thì cái cách hoàn thiện của Keychron thì thực sự nó vẫn rất là cao cấp. Đi sâu hơn về phần chi tiết đi thì các bạn có thể nhìn ở mặt sau này, chúng ta vẫn sẽ có hai cái phần cần gạt để có thể là nâng hạ chiếc bàn phím này với một cái độ nghiêng so với mặt bàn khoảng tầm 5-6 độ gì đấy, tạo nên chúng ta một cảm giác gõ phím là thích nhất. Về phần cấu tạo của phím thì chúng ta sẽ có những cái phần phím bấm vẫn được làm từ nhựa ABS và được khắc laser lên trên thôi, không có điều gì là quá đặc biệt. Tuy nhiên thì chiếc bàn phím mình đang có ở đây thì sẽ là phiên bản Brown Switch của Keychron. Cái lực bấm của nó sẽ nhẹ hơn là của Blue Switch, nó sẽ không có nhiều tiếng clicky, cái khả năng gõ của nó cũng rất là thoải mái. Tuy nhiên thì thực sự là mình vẫn cảm thấy là đối với lại những cái switch của Keychron thì mình vẫn thích Blue Switch nhất. Còn với Brown Switch hay là Red Switch ấy, thì nó sẽ không tạo cho mình cái cảm giác bấm nó thực sự là thích như ở trên những cái dòng switch của Cherry. Đối với lại cái phiên bản Brown Switch này thì mình cảm thấy cái phím của nó hơi bị lỏng lẻo và cái cảm giác bấm nó cũng không thực sự là thích tay. Tất nhiên là vì để giảm thiểu cái tiếng ồn trong khi các bạn bấm phím ấy, đó là cái đặc điểm của Brown Switch thôi. Tuy nhiên là nếu mà hãng làm cái phím này nó cứng hơn một chút thì có lẽ là cái cảm giác bấm nó sẽ thích hơn khá là nhiều. Ngoài ra thì chiếc bàn phím này thì cũng giống như là chiếc K1 V2 kia thôi, cũng sẽ đảm bảo cho bạn những cái phần phím chức năng phù hợp với là hệ điều hành macOS. Các bạn cũng sẽ có phím Command, các bạn cũng sẽ có thêm những phím chức năng ở trên phía hàng F như thế này. Và ngoài ra thì chắc chắn thôi, cũng sẽ có những cái phần keycap để các bạn để thay thế chuyển đổi sang hệ điều hành Windows. Và chiếc bàn phím này cũng sẽ có LED RGB với rất là nhiều kiểu khác nhau. Nếu mình nhớ không nhầm thì khoảng tầm 15 kiểu đèn LED để các bạn có thể là thoải mái sử dụng trong các điều kiện khác nhau đối với lại cái chiếc bàn phím này. Về cân nặng thì mình cảm giác như là nó nhẹ hơn một chút. Tất nhiên rồi, nó không được cấu tạo từ 100% kim loại mà. Tuy nhiên thì nó sẽ có một cái sự nó nhỏ gọn hơn để các bạn thể dễ dàng mang đi. Đút vào ba lô nó rất là nhẹ nhàng mà thôi. Một cái điểm cuối cùng mà mình quên chưa nói tới đó là về phần dung lượng pin. Thì chiếc Keychron K2 này sẽ có một dung lượng pin lên tới là 4000 mAh. Một dung lượng pin cực kỳ lớn và nếu như mình nhớ không nhầm thì nó lớn nhất trong tất cả những dòng bàn phím không dây hiện đang có trên thị trường. Thì đối với lại cái dung lượng pin này thì
các bạn có thể hoàn toàn thoải mái sử dụng mà không cần lo lắng đến cái vấn đề là sạc pin quá lâu. Nếu như mình nhớ không nhầm thì theo hãng sản xuất công bố thì chiếc bàn phím này có thể sử dụng thoải mái lên tới là 2 tuần cơ, 4000 mAh cơ mà. Và cũng như là chiếc bàn phím này cũng có cái cần gạt tắt bật thông minh cho cái bàn phím này để có thể giúp các bạn tiết kiệm pin nhất có thể. Thì đây là những cái điểm cộng rất là lớn. Còn ok, từ nãy giờ là toàn điểm cộng đúng không? Cuối cùng là về điểm trừ một chút nhỉ. Thì tất nhiên rồi, đối với một cái layout 84 phím như này thì các bạn sẽ không thể có quá nhiều những cái không gian khác, những cái dãy phím khác để có thể các bạn sử dụng, như là hàm phím số hay là những cái phím chức năng để các bạn có thể gán chức năng vào tùy từng mục đích sử dụng. Tuy nhiên thì đây là một cái chiếc bàn phím nó đa dụng, các bạn có thể hoàn toàn sử dụng cho Mac này, cho Win này, cho Android và cho iOS. Đây thực sự là một cái gì đấy nó khiến mình cảm thấy rất là hứng thú, và đối với cái mức giá của nó chỉ khoảng tầm là hơn 1 triệu, xấp xỉ 2 triệu gì đấy, thì đây là một chiếc bàn phím mình đánh giá đáng mua nhất ở trong tầm giá. Tổng quát lại thì Keychron là một hãng startup mới về những cái chiếc bàn phím cơ không dây chuyên dành cho hệ điều hành macOS, mà hiện tại thì đang được SiliconZ giới thiệu tại Việt Nam, và SiliconZ thì cũng là đối tác độc quyền của Keychron tại Việt Nam luôn. Và đối với hai sản phẩm của Keychron mà hôm nay mình có dịp được gửi đến cho bạn bài đánh giá thì thực sự đây là một cái trải nghiệm nó rất là tuyệt vời của mình. Không ngờ là một cái chiếc bàn phím giá rẻ nó có thể làm được như thế, từ cái việc là layout phím, cái khả năng gõ phím, cảm giác gõ phím, cho tới cái vấn đề kết nối và tất cả những cái thứ khác nó đều làm mình hài lòng ở trên một chiếc bàn phím với mức giá rất rẻ như thế này. Sắp tới thì có thể là mình sẽ gửi đến cho các bạn những cái bài đánh giá thêm về chiếc bàn phím mới của Keychron, thì chiếc K4 chẳng hạn, thì các bạn hãy đợi mình trong những video tiếp theo nhé. Còn bây giờ thì video của mình đến đây kết thúc. Các bạn đừng quên là like, share cũng như là subscribe channel để có thể liên tục nhận được video mới nhất từ phía của mình. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Bye bye.